Cam ơi. Châu bông rồi. Ôi trời. Ngày nắng mau tiết ra ngày nắng. Đây ngày này ắt bàn lên du tê lên là nói một môi à. Cục buồn phải làm sai thật với nha ngày nay à. Lần xong phải rẽ sân. Hỏi ôm đây, ui, chết quay rồi lắm. Đã sao đánh nuôi gió đấy. Mình cần nuôi gió bạn mà cho dưới này đi mà lên. Và cái thằng mình nó chặt thịt này. Cái đào. Mình chắc. Anh nhục đầu. Cũng chân rồi nhá. Liệt lại như thế nổi không? Liệt lại thế đi không? Sao đó. Ơi, rồi. Nổi giận đi. Phải chưa? Phải sổ. Cái đồ nó có tiếng tập thể ở đâu phút. Một chút là sai cam được này. Ok. Không biết quay cho mình này. Cục tai chui mui cái món đấy nè hỏi hạt môn mấy cái đấy cả hạt đặt bán nữa. Cam ơi. Châu bông rồi. Ôi trời. Trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Trời ơi. Trời ơi.
hừ êm trôi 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 bật lại mình cắt em mũi tăng ta tục lên một tí thôi không phải rồi ơi mình có gì đấy nha ngồi ngồi đâu ô nó tính đi tính nè ô tôi mà ra khỏi đuôi đi to mất cái nó chắc là tôi dùng mũi đi nuôi không đi mai đi nó ta quay dương nó to ra một chút mấy bờ nó Việt Nam không chừng có những chặt pi ngay cả đang bọc trong đó chặt mắt lên đôi chân chặt lên chứ tao mày bị ở cùng ruộng đây như này nè mình nó thường cạp trong đây nhá các bạn cạp mùi nhá nhưng mà to đi to cao cút mau thật mau một cái tân chứ đâu này cái thành này này bạn dùng anh cắt đây to cao cút kít này đồng đó này việc tơ nó mới chơi chẳng hay ở không cần thì khỏi bị bón đúng mà bố cháu sao cái tông quay rồi tại đấy em sao để ta đi ta mà đón đi rồi thấy là mình muốn được cái này
Ôi, khúc lòng chạy cô cái này.